Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện siêu hài hước, siêu drama, nhưng cũng ngọt ngào không kém, đúng kiểu ngôn tình tựa đề là tôi hôn nhầm người, và thế là yêu luôn. Các bạn tưởng tượng nhé, một cô gái xinh đẹp, thông minh, thật ra là cô ta tự nhận, tên Dương Trình Trình, trong một đêm say xỉn đã hôn nhầm người, từ đó mở ra một chuỗi drama không hồi kết. Crush thầm thì từ chối phũ phàng, em trai Crush lại bất ngờ tỏ tình, còn bản thân cô thì cứ tự đào hố rồi tự nhảy xuống không ngừng nghỉ. Liệu nụ hôn nhầm ấy có dẫn cô đến tình yêu đích thực hay chỉ là một màn hài kịch dài tập? Các bạn hãy chuẩn bị tinh thần cười nghiêng ngả, tim đập thình thịch và cùng mình khám phá câu chuyện này nhé. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ drama nào nha. Chương 1, say rượu. Tôi vốn dĩ là một cô gái xinh đẹp, thông minh, tài năng xuất chúng, ít nhất thì tôi tự nhận như vậy. Nhưng cuộc đời tôi, nói sao nhỉ, cứ như một bộ phim hài tình cảm dài tập, mà tập nào cũng toàn cảnh tôi tự đào hố chôn mình. Ví dụ điển hình nhất là chuyện xảy ra vào cái đêm định mệnh ấy, khi tôi quyết định tỏ tình với Chu Chi Ngôn, crush thầm lâu năm của tôi, người mà tôi tin chắc là định mệnh đời mình. Kết quả, hắn nhìn tôi bằng ánh mắt khinh khỉnh, cười nhếch mép một cái rồi phán, Trình Trình, tôi chỉ coi cô như anh em thôi. Anh em cái đầu anh. Tôi tức đến mức muốn xách dép đập vào cái bản mặt đẹp trai chết tiệt ấy. Nhưng tôi là ai chứ? Là một nữ chính ngôn tình kiên cường, tôi không dễ dàng bỏ cuộc. Thế nên, 2 ngày sau, khi Chu Chi Ngôn rủ tôi đi bar, tôi nghĩ ngay, cơ hội đây rồi. Phải cho hắn thấy sức hút của bản cô nương. Tại quán bar, đèn mờ ảo, nhạc sập sình, tôi cầm ly rượu lên, uống một hơi hết sạch. 1 ly, 2 ly, rồi 3 ly. Đến lúc đầu óc quay cuồng, tôi chỉ còn biết bám vào người bên cạnh để khỏi ngã. Trong cơn mơ màng, tôi nhìn thấy một gương mặt quen quen, đẹp trai mê hồn và nghĩ ngay, Chu Chi Ngôn, hôm nay mày chết với tao. Thế là tôi không chút do dự, nhào tới, đè người đó xuống ghế sofa, hôn tới tấp mấy cái. Hôn xong, tôi còn vênh mặt đắc ý, hừ, giờ thì biết chị đây không phải anh em chứ gì. Nhưng khoan đã, trong thoáng chốc, qua màn sương rượu, tôi thấy một bóng dáng cao lớn, mặt mày tối sầm, đang bước tới gần. Tôi dụi mắt, nhìn kỹ lại. Ủa, Chu Chi Ngôn đang ở kia cơ mà. Vậy người tôi vừa gặm là ai? Tôi quay sang bên cạnh và chết sững. Chu Khởi, em họ của Chu Chi Ngôn, đang nằm dưới tôi, mặt đỏ bừng, mắt long lanh nhìn tôi như chú cún con bị bỏ rơi. Chị Trình Trình, chị mau buông em ra đi. Giọng cậu ấy nhỏ xíu, run rẩy, nghe mà muốn tan chảy. Tôi ngơ ngác, tay vẫn nắm chặt tay cậu ấy, đầu óc thì loạn hết cả lên. Chu Khởi lý nhí tiếp, em không ghét chị đâu, lúc nào em cũng. Tôi chưa kịp tiêu hóa câu nói đó thì Chu Chi Ngôn đã lao tới, mặt đen như đít nồi, gầm lên, hai người đang làm cái quái gì vậy? Hắn dùng sức tách tôi và Chu Khởi ra, hơi thở phì phò như vừa chạy marathon. Tôi thề, lúc ấy tôi chỉ muốn đào hố chui xuống, hoặc tốt hơn là ngồi trực thăng bay thẳng ra ngoài vũ trụ để trốn cái xấu hổ này. Anh, bọn em chỉ đang tâm sự thôi. Chu Khởi ngẩng khuôn mặt trắng trẻo đỏ ửng lên, cố thanh minh. Nhưng Chu Chi Ngôn đâu có dễ bị lừa, hắn nghiến răng, tâm sự mà phải ghé sát vào nhau thế à? Rồi hắn quay sang lườm tôi, ánh mắt lạnh như băng, kiểu Dương Trình Trình, cô chết chắc rồi. Tôi nhanh trí giả vờ say, lảo đảo lắc qua lắc lại, mắt nhắm tít, trong đầu thầm đếm, trái 3 lần, phải 2 lần, nhắm mắt, lặp lại. Chu Chi Ngôn thấy tôi sắp ngã, không nói không rằng, bế phúc tôi lên. Tôi nằm trong vòng tay hắn, thầm nghĩ, hừ, lỗi là do mình quá xinh đẹp, bảo sao hắn không kìm lòng được. Nhưng chưa kịp tận hưởng khoảnh khắc nam chính bế nữ chính bao lâu, Chu Khởi đã lên tiếng, anh, để em làm cho. Chu Chi Ngôn nghe xong, ôm tôi chặt hơn, quát, làm cái khỉ gì, mau cút về nhà cho anh. Tôi suýt bật cười thành tiếng. Nếu là bình thường, tôi đã vênh mặt nói, hai anh em đừng vì tôi mà cãi nhau, tôi biết mình quyến rũ mà. Nhưng lúc này, tôi chỉ muốn giơ ngón giữa với cả hai, hét lên, cút hết đi cho khuất mắt tôi. Chưa hết drama đâu, Chu Khởi bất ngờ tung chiêu sát thủ, cậu ấy nghiêm túc nhìn Chu Chi Ngôn, tuyên bố, chị Trình Trình là bạn gái của em rồi, bọn em đang yêu nhau. Tôi nghe xong mà hồn bay phách lạc, suýt nhảy khỏi vòng tay Chu Chi Ngôn. Chuyện gì vậy trời? Sao tôi, người trong cuộc, lại không biết gì hết? Chu Khởi này định chơi trò gì đây? Chu Chi Ngôn cũng sững sờ, rõ ràng bị chiêu rút củi đáy nồi của em họ làm cho đứng hình. Chu Khởi còn bình tĩnh đưa tay ra, anh, giờ anh trả chị ấy cho em được chưa? Chu Chi Ngôn thở hổn hển, mặt đơ như tượng, rồi bất ngờ ném tôi sang cho Chu Khởi. Tôi bị chuyền tay như quả bóng, còn Chu Khởi thì lảo đảo mấy bước mới đỡ được tôi. Tôi thầm rủa trong lòng, nhóc con này yếu thế, không phải tại chị nặng đâu nhé. Sáng hôm sau, đầu tôi vẫn ong ong như có đàn ong bay qua. Tôi chưa kịp mở mắt đã sờ thấy thứ gì đó mềm mềm, đàn hồi bên cạnh. Bóp thử 2 lần, cảm giác không tệ. Rồi bỗng vang lên một tiếng rên trầm trầm, đầy nam tính. Tôi mơ màng nghĩ, mẹ ơi, giọng này sexy quá, muốn lừa lên giường ngay. Nhưng khoan, đàn ông trên giường tôi bật dậy như lò xo, mở mắt ra thì thấy Chu Khởi nằm bên cạnh, lông mi dài khẽ rung, đôi mắt ngái ngủ nhìn tôi. Tôi hoảng loạn hét lên trong đầu, trời ơi,
chuyện gì xảy ra đêm qua vậy? Chị Trình Trình. Chu Khởi cất giọng khàn khàn, làm tôi giật mình như bị điện giật. Tôi vội rút tay về, hóa ra tay tôi vẫn đặt trên bụng cậu ấy từ nãy giờ. Chu Khởi tỉnh hẳn, nhìn tôi chằm chằm, tôi cũng nhìn lại cậu ấy. Không khí bỗng dưng ngượng ngùng đến mức tôi chỉ muốn độn thổ. Tôi mấp máy môi, định đánh phủ đầu để đỡ xấu hổ, nhưng cuối cùng chỉ thốt ra được, "Hi, buổi sáng tốt lành." Chu Khởi nở nụ cười tươi rói, "Buổi sáng tốt lành, chị Trình Trình." Tôi đang nghĩ cách phá băng thì cậu ấy lại nói, "Chị, tay chị." Tôi cúi xuống nhìn, chết tiệt, tay tôi vẫn luồn trong áo cậu ấy, đặt ngay cơ bụng săn chắc. Tôi rút tay ra như bị phỏng, mặt đỏ bừng, thầm mắng mình, "Dương Trình Trình, mày đúng là đồ háo sắc." Để lấy lại phong độ, tôi hỏi, "Đây là đâu?" Chu Khởi đỏ mặt, "Lý Nhí, phòng em. Tối qua chị hơi sốt, em lo nên." Tôi thở phào, hóa ra không có gì nghiêm trọng xảy ra. Nhưng trong lòng lại thầm so sánh, Chu Chi Ngôn thẳng như cột điện chắc chắn chẳng bao giờ dịu dàng thế này, còn Chu Khởi thì ngọt ngào muốn xỉu. "Chị ngủ thêm đi, em đi nấu cháo cho chị nhé." Chu Khởi nói rồi rời đi, còn Chu Đáo đóng cửa lại. Tôi nằm xuống, ôm gối, thầm nghĩ, miệng ngọt thế này, không biết có bôi mật thật không. Chương 2, trà xanh nhỏ và kẻ độc mồm. Sau cái đêm định mệnh ở quán bar, tôi chính thức bước vào một giai đoạn mới của cuộc đời, giai đoạn mặt dày đối mặt với drama. Tỉnh dậy trên giường Chu Khởi, tôi đã tự nhủ phải giữ phong độ, tuyệt đối không để mình lún sâu vào cái mớ bòng bong này. Nhưng đời không như mơ, và tôi thì rõ ràng không phải nữ chính ngôn tình kiểu dịu dàng, đoan trang. Tôi là kiểu nữ chính hậu đậu, hay tự đào hố, rồi lại tự nhảy xuống. Sáng hôm đó, sau khi Chu Khởi rời phòng để nấu cháo, ngọt ngào quá đáng như một nam phụ bước ra từ tiểu thuyết, tôi cầm điện thoại lên kiểm tra. Vừa mở màn hình, tôi suýt đánh rơi máy, 10 cuộc gọi nhỡ từ Chu Chi Ngôn, kèm theo một loạt tin nhắn WeChat dài như sớ tâu vua. Tôi lướt qua, và đây là những gì tên chết tiệt ấy gửi. "Chu chó chết, còn chưa dậy, say đến mức không biết trời đất gì nữa hả? Chu chó chết, đi ăn sáng, tôi qua đón cô. Chu chó chết, tiện thể kể tôi nghe xem cô với Chu Khởi giở trò gì đêm qua. Chu chó chết, Dương Trình Trình, mở cửa ngay. Chu chó chết, nghe điện thoại đi, đừng giả chết. Chu chó chết, Chu Khởi cũng không nghe máy, cô vẫn ở với nó à?" Chu chó chết, mỉm cười. Cái icon mỉm cười cuối cùng làm tôi lạnh sống lưng. Tôi biết rõ tính Chu Chi Ngôn, cái kiểu cười hiền lành này thường là điềm báo hắn sắp nổi điên. Tay tôi run run, lỡ bấm nhầm một icon mỉm cười để đáp lại, rồi vội vàng thu hồi. Nhưng không kịp nữa, điện thoại lập tức reo lên, tên hắn hiện rõ trên màn hình. Tôi hít một hơi thật sâu, run rẩy ấn nút nghe, chuẩn bị tinh thần ăn mắng. Đầu bên kia vang lên tiếng cười lạnh, "Ồ, người bận rộn như cô cũng có thời gian nghe điện thoại cơ đấy." Tôi thở dài, thầm nghĩ, Chu Chi Ngôn, anh mà không châm chọc người khác thì có sống nổi không? Nhưng tôi chưa kịp phản pháo, hắn đã tiếp tục, gặp mặt rồi mắng sau. "Cô đang ở đâu? Tôi đến đón." Tôi che chán, cố tìm cách thoát thân. "Tìm tôi làm gì? Anh ở đâu? Để tôi qua mời anh ăn cơm đền tội." Tôi nói giọng tỉnh bơ, định lừa hắn một vố. Nhưng Chu Chi Ngôn đâu phải tay vừa, hắn cười khẩy, "Cô đừng gạt tôi. Nhiều năm như vậy, cô chỉ cần khẽ chổng mông lên là tôi biết cô định đánh giám gì rồi." "Chu Chi Ngôn, anh nói chuyện lịch sự chút đi." Tôi gầm lên, mặt nóng bừng vì tức. Hắn lại tỉnh bơ, "Được thôi, vậy thì cô khẽ chổng mông lên, tôi cũng biết cô định thả loại khí gì." Tôi nghiến răng, mỉm cười hiền lành, "Câm miệng đi. Ra đường bớt nói chuyện lại, không là ăn đòn đấy. Đừng đánh trống lảng, mau nói đi, cô đang ở đâu?" Hắn gằn giọng. Tôi đấm tay xuống giường, thầm mắng, "Đồ chết tiệt, sao mày tinh thế?" Nhưng tôi nhanh trí nghĩ ra một kế, nói mình đang ở nhà, rồi chạy về trước khi hắn đến. Không thể không công nhận, trí thông minh của tôi mà dùng để tranh cử tổng thống Mỹ chắc chắn dư sức thắng. "Tôi ở nhà, còn chưa dậy, lát nữa anh hãng đến." Tôi đáp, giọng ngọt như mía lùi. Đầu bên kia im lặng một lúc, rồi hắn nói, "Cô đang ở nhà. Tốt quá, tôi đang đứng trước cửa đây, mau mở cửa." Tôi kinh ngạc, miệng há hốc, hồi lâu không thốt nên lời. Trời ơi, sao hắn lại ở nhà tôi vào sáng sớm thế này? Chu Chi Ngôn thấy tôi im lặng, hít một hơi sâu, giọng đầy tức giận, "Có phải cô đang ở chỗ Chu Khởi không?" Hắn đoán trúng phóc. Tôi đành lý nhí, Hắn cúp mấy cái giục, không cho tôi cơ hội giải thích. Tôi tức đến mức muốn ném điện thoại, "Chu Chi Ngôn, mày dám cúp máy của bà? Đợi đấy." Đúng lúc đó, Chu Khởi gõ cửa, bước vào với đôi dép lê màu xanh dương size bự, đỏ mặt đưa cho tôi, "Chị Trình Trình, nhà em không có dép size nữ. Đây là đôi mới, em chưa đi lần nào." Tôi nhìn cậu ấy, không hiểu sao lại nổi máu trêu chọc, "Chị thích đôi em đi rồi hơn." Chu Khởi ngẩn người, rồi vụng về tháo đôi dép đang đi trên chân ra, run giọng, Chị thích thì em nhường chị này." Tôi đỏ mặt, thầm mắng mình, "Dương Trình Trình, mày đúng là đồ lưu manh." Tôi vội xua tay, "Chị đùa thôi, em đừng để ý." Chu Khởi luống cuống xỏ dép lại, làm rơi đôi dép mới xuống đất, cúi đầu lý nhí, "Cháo sắp chín rồi. Em ra ngoài trước đây." Cậu ấy đi vội, không nhìn đường, đập đầu vào khung cửa cái cộp.
Tôi giật mình, chạy tới xem, em không sao chứ? Chu Khởi che trán, đôi mắt long lanh ngấn nước, tủi thân, đau. Tôi nhìn vết bầm tím trên trán cậu ấy, tim mềm nhũn, đáng yêu chết mất. Trong nhà không có thuốc, tôi đành luộc một quả trứng gà, lăn lên trán cho cậu ấy. Chu Khởi ngoan ngoãn ngồi im, tai đỏ hồng, lông mi dài khẽ rung. Tôi thầm nghĩ, sao trên đời lại có đứa em trai vừa đẹp vừa ngoan thế này chứ? Nhân lúc cậu ấy đang ngồi đó, tôi quyết định hỏi rõ chuyện tối qua. Chu Khởi, hôm qua em nói với Chu Chi Ngôn là chúng ta yêu nhau thật hả? Cậu ấy cúi đầu, lông mi rung rung, nhỏ giọng, vâng. Tôi nhìn mái tóc mềm mại của cậu ấy, tay ngứa ngáy muốn xoa một cái. Cậu ấy thẹn thùng tiếp, chị Trình Trình, hôm qua là nụ hôn đầu của em. Tôi sững sờ, cảm giác như mình vừa phạm tội. Trời ơi, nhóc này ngây thơ quá. Hôm qua chị say, hay là em thích gì không? Chị đền cho em nhé. Tôi cố gắng chuộc lỗi. Chu Khởi ngẩng đầu, mắt long lanh như cún con, chị định bạc tình với em sao? Tôi sặc nước bọt, ho sù sụ, không phải, tại em còn nhỏ quá. Em không nhỏ nữa, chỗ nào cũng lớn hết rồi. Chu Khởi nghiêm túc phản bác. Tôi thầm mặc niệm, Trình Trình, mày đừng đắn lên, đừng nghĩ linh tinh. Cậu ấy lại hỏi, chị thích anh em đúng không? Tôi ngẫm nghĩ, Chu Chi Ngôn đẹp trai thật, nhưng cái miệng độc như rắn, mỗi lần mở lời là tôi chỉ muốn dúi đầu hắn xuống bồn cầu. Anh em tính xấu, yêu nhau chắc chắn sẽ chọc chị tức điên. Em thì khác, chị làm người yêu em đi, em sẽ nghe lời chị hết. Mùi trà xanh thoang thoảng xộc vào mũi tôi, nhưng lạ thay, tôi không thấy phản cảm, ngược lại còn thấy cậu ấy khá hợp gu mình. Tôi, một cô gái từng bị crush từ chối phũ phàng, giờ lại bị em trai nhỏ tỏ tình. Đời đúng là lắm drama. Nhưng lý trí mách bảo tôi phải từ chối. Chu Khởi, chị nghĩ hai ta không hợp đâu. Nhìn vẻ mặt ấm ức của cậu ấy, tôi cứ tưởng mình vừa làm điều gì xấu xa lắm. Đúng lúc ấy, Chu Chi Ngôn xuất hiện như một cơn lốc, kéo tôi ra khỏi nhà Chu Khởi. Hắn hỏi, cô với Chu Khởi là người yêu thật à? Tôi lắc đầu, hắn cười toe toét, vui đến mức tôi muốn đạp cho một phát. Tên nhóc đó lắm mưu nhiều kế, sau này cô tránh xa nó ra. Tôi thấy anh mới lắm mưu nhiều kế. Chu Khởi ngoan lắm. Tôi cãi lại. Chu Chi Ngôn nhếch mép, được lắm, Dương Trình Trình, cô thích nó thật à? Anh đừng nói linh tinh. Tôi hét lên. Hắn càng đắc ý, mấy ngày trước cô còn tỏ tình với tôi, giờ lại ngấp nghé em trai tôi. Gặp ai cũng yêu, đúng không? Tôi tức đến mức bốc khói. Chu Chi Ngôn, hôm đó mắt tôi mù. Anh câm miệng ngay. Hắn cười khẩy, tôi thấy cô định chơi trò thế thân trước mặt tôi chứ gì. Không nhịn nổi nữa, tôi lao lên đạp hắn một cái, hôm nay là ngày chết của anh. Chu Chi Ngôn ôm chân nhảy loi choi, cuối cùng chịu thua, chạy mất dạng. Tôi đứng đó, thở hổn hển, thầm nghĩ, đời tôi đúng là một vở hài kịch. Chương 3, đời thật lắm drama. Tôi vốn tự nhận mình có khả năng xử lý mọi tình huống éo le trong cuộc sống. Nhưng sau cái đêm say xỉn hôn nhầm Chu Khởi và bị Chu Chi Ngôn lôi đi như kéo bao gạo, tôi bắt đầu nghi ngờ nghiêm trọng về chỉ số IQ của mình. Cuộc đời tôi giờ đây giống như một cuốn tiểu thuyết ngôn tình, nhưng không phải kiểu ngọt ngào lãng mạn, mà là thể loại hài hước đầy drama, kiểu mà nữ chính cứ tự đào hố rồi tự nhảy xuống không ngừng nghỉ. Sau vụ cãi nhau với Chu Chi Ngôn, tôi quyết định tạm thời tránh xa hai anh em nhà họ Chu để bảo toàn chút tự trọng còn sót lại. Nhưng đời đâu có để tôi yên. Chu Khởi, cậu em trai nhỏ đáng yêu như cún con, dường như không chịu từ bỏ tôi dễ dàng. Không biết cậu ấy moi đâu ra địa chỉ phòng vẽ tranh của tôi, ngày nào cũng lãng nhãng xuất hiện, tay xách hộp cơm nóng hổi, miệng cười toe toét, "Chị Trình Trình, em nấu cho chị này." Học sinh trong lớp thấy cậu ấy đến là mắt sáng rực, cứ len lén liếc tôi rồi xì xào bàn tán. Có đứa còn hỏi thẳng, "Cô ơi, anh kia là bạn trai cô hả? Đẹp trai ghê." Tôi chỉ muốn hét lên, "Không phải, đừng đồn bậy." Nhưng nhìn Chu Khởi đứng đó, mặt đỏ bừng, tay cầm hộp cơm như dâng lễ vật, tôi lại không nỡ nói gì nặng lời. Thôi thì cứ để cậu ấy tự do bay nhảy thêm vài ngày, tôi tự nhủ mình là người lớn, không chấp trẻ con. Nhưng Chu Khởi không dừng lại ở mức dễ thương vừa phải. Một hôm, cậu ấy chạy đến phòng vẽ, hùng hổ tuyên bố, "Chị Trình Trình, em nghe nói chị cần người mẫu vẽ tranh, em tự tiến cử nhé." Tôi nhướng mày, nhìn cậu ấy từ đầu đến chân, thầm nghĩ, nhóc con, em biết chị định tìm người mẫu kiểu gì không mà dám mạnh miệng thế. Để dọa cậu ấy bỏ cuộc, tôi cười nham hiểm, "Chỉ cần người mẫu không mặc đồ cơ, em làm được không?" Tôi tưởng Chu Khởi sẽ hoảng loạn chạy mất, ai ngờ cậu ấy đứng hình 2 giây, rồi bất ngờ cởi áo ngay trước mặt tôi. Áo sơ mi rơi xuống sàn, để lộ làn da trắng nõn, cơ bụng săn chắc, vai rộng eo hẹp, một tác phẩm nghệ thuật sống động khiến tôi suýt chảy máu mũi. "Chị Trình Trình, em làm được, chị đừng tìm người khác." Chu Khởi đỏ mặt, vừa nói vừa đưa tay cởi thắt lưng. Tôi hoảng hồn, lao tới giữ tay cậu ấy, "Dừng lại, mau mặc áo vào." Nhưng chưa kịp xử lý xong, cửa phòng làm việc bật mở. Thầy Lâm, đồng nghiệp của tôi, bước vào, miệng nói, "Cô Dương, tôi có chuyện muốn." Rồi đứng sững lại. Thầy Lâm nhìn tôi, nhìn Chu Khởi, rồi nhìn bàn tay tôi đang giữ thắt lưng cậu ấy. Không khí ngượng ngùng đến mức tôi chỉ muốn hét lên, "Không phải như anh nghĩ đâu." Nhưng thầy Lâm không cho tôi cơ hội giải thích, vội quay ra, đóng sầm cửa cái rầm. Trong lúc hoảng loạn,
Tay tôi run lên, quần Chu Khởi tụt xuống một chút. Tôi hét, mặc quần vào ngay. Rồi quay lưng lại, tự túm tai mình mắng, Dương Trình Trình, mày đúng là đồ mất mặt. Sau khi Chu Khởi mặc đồ xong, tôi thở phào, cố lấy lại bình tĩnh. Chu Khởi, hai ta không hợp đâu. Em còn trẻ, ngoài kia nhiều cô gái thích em, đừng vì chị mà bỏ lỡ cả cánh rừng. Tôi khuyên nhủ, cố tỏ ra nghiêm túc, nhưng trong lòng thì thầm thêm, dù chị đúng là tiên nữ dáng trần. Chu Khởi sụ mặt, chị Trình Trình, em có điểm nào không tốt? Chị nói đi, em sửa. Tôi bị lây cái thói nhanh mồm của Chu Chi Ngôn, buột miệng, chưa thử sao biết được. Nói xong, tôi muốn tự tát mình một cái. Chu Khởi đỏ mặt, Lý Nhí, chị. Tôi vội xua tay, đùa thôi. Nhưng nhìn vẻ mặt cậu ấy, tôi biết ngay, thiết lập nam sinh ngây thơ của em sập rồi, Chu Khởi ơi. Vài ngày sau, tôi hiểu ra một chân lý, người nói chuyện không suy nghĩ sẽ chết rất nhanh. Chuyện lột quần Chu Khởi không biết sao mà lan đến tai mọi người trong phòng vẽ. Học sinh thì cười trộm, còn thầy Lâm thì thỉnh thoảng nhìn tôi với ánh mắt đầy ẩn ý. Tôi chỉ muốn đào hố chui xuống, nhưng vẫn phải giữ vẻ mặt bình thản để dạy nốt tiết học. Drama chưa dừng lại ở đó. Bạn thân thời đại học của tôi, Tưởng Văn Nguyệt, vừa từ nước ngoài về, đăng status, tôi quay về rồi. Tôi hào hứng bình luận, chốt kèo uống rượu đi. Ai ngờ Chu Chi Ngôn nhảy vào REP ngay, uống cái rắm. Lần trước cô uống xong thành cái dạng gì cô quên rồi à? Tôi tức đến đập bàn, Chu Chi Ngôn, sao chỗ nào cũng có mặt anh vậy? Tôi gõ phím trả lời, cút đi. Lần trước là ngoài ý muốn. Cha tôi là tử vương thành phố An Sơn đấy. Hắn đáp lại bằng một icon móc mũi. Tôi cười lạnh, gửi icon lên mặt. Tưởng Văn Nguyệt chen vào, ngoan, hai đứa đừng liếc mắt đưa tình ở đây nữa, cút vào inbox đi. Tôi với Chu Chi Ngôn đồng thanh đáp, được, ta đi đây. Rồi tiếp tục đấu võ mồm trên status của tôi, một tấm ảnh con chó với dòng chữ Chu Chi Ngôn to đùng. Dân mạng hùa vào like nhiệt tình, còn Tưởng Văn Nguyệt thì gọi điện hẹn tôi đến party mừng cô ấy về nước, bảo tôi rủ cả Chu Chi Ngôn đi cùng. Tối đó, Chu Chi Ngôn đến phòng vẽ đón tôi. Tôi đang dạy học, hắn ngồi phía sau, mặt lạnh tanh như ai đó thiếu nợ hắn 500 vạn. Tôi vào phòng làm việc rót nước thì thầy Lâm gọi đến, Trình Trình, tôi bị cảm, chiều nay phải đi bệnh viện. Cô dạy thay tôi một tiết nhé. Tôi đồng ý, rồi thầy Lâm bồi thêm, chuyện cô lột quần áo cậu nam sinh kia, tôi sẽ giữ bí mật. Tôi cứng họng, suýt làm rơi chén nước. Quay lại lớp, tôi thấy học sinh xì xào, có đứa còn cười khúc khích. Nhìn lên bảng, tôi chết điếng, điện thoại tôi vẫn kết nối với máy tính, cuộc gọi của thầy Lâm vang vọng khắp phòng. Tôi cố giữ bình tĩnh, dạy nốt tiết học trong sự xấu hổ tột độ. Trên đường đến party, Chu Chi Ngôn nhìn tôi chằm chằm, ánh mắt như muốn chặt tay tôi ra, cô lột quần áo của ai vậy? Tôi vội thanh minh, hiểu lầm thôi, tôi không lột quần ai cả. Hắn cười lạnh, chỉ là hiểu lầm thôi sao? Thật mà, anh biết tôi đứng đắn thế nào mà. Tôi vỗ ngực tự tin. Chu Chi Ngôn liếc tôi, nhếch mép, cô á. Đứng đắn? Cô mà đứng đắn thì tôi là thánh nhân. Tôi nghẹn họng, thầm mắng, Chu Chi Ngôn, anh đợi đấy, bà sẽ cho anh biết tay. Party của Tưởng Văn Nguyệt diễn ra trong không khí náo nhiệt. Tôi cố tránh xa Chu Chi Ngôn, nhưng hắn cứ như cái bóng, lúc nào cũng lởn vởn bên cạnh châm chọc tôi. Dương Trình Trình, lần trước say rượu hôn Chu Khởi, lần này định lột quần ai nữa hả? Hắn cười đều, tay cầm ly rượu lắc lư. Anh câm miệng đi, tôi mà thèm lột quần ai à? Tôi gầm lên, nhưng trong lòng thì thầm thừa nhận, thì, suýt nữa thật. Tưởng Văn Nguyệt thấy chúng tôi cãi nhau, cười lớn, hai đứa đúng là oan gia, sao không yêu nhau luôn cho rồi? Yêu cái đầu cô, tôi với Chu Chi Ngôn đồng thanh hét lên, rồi quay sang lườm nhau. Đêm đó, tôi uống ít rượu, cố giữ tỉnh táo để tránh thêm drama. Nhưng trong đầu cứ vang lên câu hỏi, Chu Khởi nói yêu tôi là thật lòng không? Còn Chu Chi Ngôn, sao cứ bám lấy tôi thế này? Tôi thở dài, tự nhủ, Dương Trình Trình, mày đúng là nam châm hút rắc rối. Chương 4, bạn trai giả. Tôi luôn tự hào về khả năng ứng biến thần sầu của mình. Nhưng càng sống lâu, tôi càng nhận ra một sự thật đau lòng, trí thông minh của tôi chỉ đủ để tự đào hố, còn việc thoát ra khỏi hố thì... Xin lỗi, không có thật. Đặc biệt là khi Tết đến, áp lực từ gia đình lại khiến tôi rơi vào một mớ bòng bong mới. Cuối năm, mẹ tôi gọi điện, giọng ngọt ngào như kẹo đường nhưng ẩn chứa sát khí, Trình Trình, đầu năm nhớ dẫn bạn trai về ra mắt nhé. Đừng để mẹ chờ lâu. Tôi nghe xong mà muốn khóc. Chuyện là trước đây, để tránh bị mẹ ép đi xem mắt, tôi nói với mẹ là mình có bạn trai rồi. Tôi đứng hình, tim đập thình thịch. Bạn trai ư? Tôi làm gì có mà dẫn về? Chẳng lẽ lại nói thật, mẹ ơi, con ế lắm, bạn trai chỉ tồn tại trong giấc mơ thôi. Nhưng không được, mẹ tôi mà biết tôi bịa chuyện, chắc chắn bà sẽ lôi cả dòng họ ra tìm mối, ép tôi lấy chồng ngay lập tức. Nghĩ đến cảnh bị nhốt trong nhà với một anh chàng xa lạ, tôi rùng mình, thầm nhủ, không, phải tìm cách. Để cầu cứu, tôi đăng status lên WeChat, icon khóc lóc, cần gấp bạn trai giả về ra mắt Tết. Ai xung phong nào? Vừa đăng xong, bình luận đã ùa vào như ong vỡ tổ. Chu Chi Ngôn nhảy vào ngay, thấy cô đáng thương thế này, tôi mở lòng từ bi giúp cô một lần cũng được. Chu Khởi không chịu thua, chị Trình Trình, dẫn em về đi.
Icon cún con đáng thương, còn đám bạn khác thì thả ha ha, làm tôi tức đến nghẹn họng, chỉ muốn bay vào màn hình tát mỗi đứa một cái. Nhìn hai anh em nhà họ Chu tranh nhau giúp đỡ, tôi thở dài. Chu Chi Ngôn thì độc miệng, dẫn hắn về chắc mẹ tôi cầm chổi đuổi cả hai ra khỏi nhà. Chu Khởi thì dễ thương thật, nhưng dẫn cậu ấy về, tôi sợ mình không kìm lòng được, lại gây thêm drama nữa thì toi. Cuối cùng, tôi quyết định, thôi, tự mình về, tự mình diễn. Ngày về nhà, tôi chuẩn bị kỹ càng, dụi mắt cho đỏ, nhỏ vài giọt nước mắt giả, vừa bước vào đã lao vào lòng mẹ khóc lóc, "Mẹ ơi, con chia tay rồi. Anh ta ngoại tình, đi câu cá khắp nơi, hu hu hu." Tôi kể lể, thêm mắm dặm muối, biến bạn trai giả tưởng thành một tên fuckboy chính hiệu. Mẹ tôi nghe xong, mặt đỏ gay, cha tôi thì nghiến răng, thằng khốn đó là ai? Để cha xử nó. Nhờ cái miệng dẻo quẹo, tôi thoát nạn. Cha mẹ không nhắc chuyện kết hôn nữa, còn nuông chiều tôi hết mực. Tôi đắc ý, vừa hát nghêu ngao vừa đi vứt rác, ai ngờ lại nhặt được một người về. Chu Khởi kéo vali lủi thủi đứng dưới chung cư nhà tôi, trông tội nghiệp như cún con lạc mẹ. "Sao em lại ở đây?" Tôi ngạc nhiên hỏi, tay cầm túi rác đứng ngây ra. Chu Khởi ngẩng lên, mắt sáng long lanh, "Em bắt xe đến. Chị không ở phòng vẽ, thầy Lâm cho em địa chỉ." Tôi cười gượng, thầm nghĩ, "Thầy Lâm, tôi sẽ ám sát anh sau." Chu Khởi cười tít mắt, để lộ lúm đồng tiền, "Chị cần bạn trai giả đúng không? Em tự đóng gói đến tặng chị đây." Tôi nóng bừng mặt, tim đập thình thịch, lại bị cậu nhóc này trêu chọc nữa rồi. Tôi cầm cốc nước giả vờ uống để che giấu. Chu Khởi nhỏ giọng, "Chị, cốc đó em vừa uống rồi." Tôi sặc nước, ho sù sụ, ngẩng lên thấy cậu ấy cười tươi như hoa. Tôi kể lại vụ bạn trai giả bị tôi bịa thành fuckboy. Chu Khởi ngồi cạnh, khen tôi thông minh, nịnh đến mức tôi đỏ mặt tía tai. Đang nghĩ xem sắp xếp cậu ấy thế nào thì cha mẹ tôi về, tay xách túi đồ ăn. Chu Khởi nhanh nhẹn đứng dậy, "Cháu chào chú." "Chào gì?" Rồi lôi quà trong vali ra tặng, miệng ngọt như mía, "Chú đẹp trai quá, nhìn như mới 30 tuổi thôi. Dì trẻ trung, cứ như chị gái hơn 20. Cha mẹ tôi cười không khép miệng, ba người trò chuyện rôm rả, còn tôi đứng ngẩn ra, cảm giác như mình mới là đứa bị nhặt về. Mẹ tôi hỏi, "Tiểu Chu với Trình Trình nhà dì quan hệ thế nào?" Tôi chưa kịp ngăn, Chu Khởi đã đáp, "Cháu đang theo đuổi chị ấy hạ." Mẹ kéo tôi sang góc, mắt sáng rực, "Con xem, Tiểu Chu tốt thế nào? Đẹp trai, ngoan ngoãn, đốt đèn lồng cũng không tìm được." Tôi gật đầu như gà mổ thóc. Mẹ nhìn tôi từ đầu đến chân, thở dài, "May mà tổ tiên phù hộ." Tôi ngơ ngác, "Hả?" Vì Chu Khởi làm địa vị gia đình tôi tụt dốc thảm hại, tôi hơi cay cú. Nhưng cậu ấy lại biết làm thịt kho tàu, mà ngon đến mức tôi quên luôn cả oán hận. "Thịt kho ngon không chị?" Chu Khởi hỏi, ghé sát tôi. Tôi gật lia lịa, "Ngon lắm." Cậu ấy cười, "Em còn biết nấu nhiều món khác nữa." Cậu ấy ghé gần đến mức tôi ngửi thấy mùi sữa tắm thoang thoảng, tim đập loạn xạ. Tôi lùi lại, chân mềm nhũn, phải bám khung cửa. Chu Khởi nhìn tôi, mắt lấp lánh, "Chị, em thơm chị một cái được không?" Tôi chưa kịp trả lời, cậu ấy đã hôn nhẹ lên má tôi, nhanh như chuồn chuồn lướt nước. Tôi hoảng loạn, chạy về phòng, khóa cửa cái rầm. Bên ngoài, Chu Khởi gõ cửa, "Chị Trình Trình, chị giận em à? Em xin lỗi, chị đừng bỏ mặc em." Tôi trốn trong chăn, vỗ mặt nóng bừng, hét lớn, "Chị không giận, chị buồn ngủ thôi." Từ hôm đó, tôi tránh cậu ấy, thái độ rõ rệt đến mức mẹ tôi cũng nhận ra. "Sao con cứ tránh Tiểu Chu? Nó nhỏ hơn con có 3 tuổi thì đã sao? Trẻ khỏe, đầy sức sống." Mẹ nói. Cha tôi ngồi cạnh nghe mà mặt tím tái. Thấy mẹ liếc sang, cha cười gượng, "Đúng, mẹ con nói gì cũng đúng." Mẹ sai tôi đi mua tương, Chu Khởi lẽo đẽo theo. Cậu ấy tủi thân, "Chị, em biết lỗi rồi. Chị phạt em đi, đừng bơ em nữa." Nhìn đôi mắt long lanh ấy, tôi suýt mềm lòng. Thôi thì em trai cũng được, vừa đẹp trai vừa cơ bụng 6 múi, tôi tự nhủ, rồi kéo cậu ấy vào góc khuất, hôn một cái, giọng điệu lưu manh, "Bé cưng, chị nhìn chúng em rồi. Có muốn làm tiểu thiếp thứ 18 của chị không?" Chu Khởi không nói gì, nhào tới hôn tôi tới tấp, làm tôi thở hổn hển, "Dừng lại, chị không thở được." Trên đường về, cậu ấy đỏ mặt như cô dâu mới, "Lý Nhí, chị đồng ý làm người yêu em thật chứ?" Tôi nhếch môi, nói nhảm, "Chị háo sắc thật mà." Mẹ biết chuyện, vui đến mức ăn thêm nửa bát cơm. Chương 5, nhẫn cưới và nước mắt cá sấu. Tôi từ một cô gái tự tin với nhan sắc và trí tuệ vô song đã chính thức bước vào con đường yêu đương đầy drama với Chu Khởi. Sau cái ngày tôi hào phóng đồng ý làm người yêu cậu ấy trước mặt mẹ, cuộc sống của tôi bắt đầu giống một bộ phim hài tình cảm, mà tôi vừa là nữ chính vừa là đạo diễn kiêm biên kịch. Nhưng không ai ngờ được, kịch bản này lại có ngày quay xe đến mức khiến tôi khóc thành chó. Chuyện bắt đầu từ ngày mùng 7 Tết, khi tôi đang ngồi trong nhà, ôm bát thịt kho tàu của Chu Khởi, cảm thấy đời mình đúng là viên mãn. Đột nhiên, chuông cửa réo inh ỏi. Tôi lười nhác ra mở, thì chết sững, Chu Chi Ngôn đứng đó, tay xách túi quà, mặt méo sệch, hét lên, "Dì ơi, đừng đánh. Đừng đánh nữa. Cháu là bạn trai Trình Trình mà. Cô mau ra giải thích đi." Tôi nhìn ra, thấy mẹ mình cầm chổi lông gà đuổi đánh hắn, vừa đánh vừa mắng, "Bạn trai Trình Trình. Tên fuckboy câu cá khắp nơi là cậu à?" Tôi giật mình,
suýt làm rơi bát thịt. Chết rồi, cái bạn trai giả tưởng tôi bịa ra để lừa mẹ hóa ra lại bị gán cho Chu Chi Ngôn. Tôi thầm nghĩ, xin lỗi nhé, Chu Chi Ngôn, chết đạo hữu không chết bần đạo. Tôi bước ra, bày vẻ mặt thất vọng, Chu Chi Ngôn, anh là tên phục boy mà còn dám đến tìm tôi sao? Chu Khởi cũng ló đầu ra, mẹ tôi thấy thế, quát, Tiểu Chu, lấy chổi quét nhà cho gì, chổi lông gà ngắn quá. Chu Chi Ngôn ngẩn người khi thấy em họ, Chu Khởi. Sao em lại ở đây? Chu Khởi cũng ngơ ngác, anh, sao anh lại? Tôi che mặt, dự cảm drama sắp nổ tung. Mẹ tôi hỏi rõ đầu đuôi, rồi lườm tôi cháy mặt, con với Tiểu Ngôn là thế nào hả? Tôi vội thanh minh, chỉ là bạn bè thôi mà. Mẹ thở dài, đừng ra ngoài gây họa nữa. Tôi ấm ức, con là kiểu người đó sao? Mẹ nhìn tôi đầy nghi ngờ, làm tôi nghẹn họng. Sau khi mẹ và cha đi tập thể dục, tôi vào phòng khách, thấy Chu Khởi và Chu Chi Ngôn mỗi người ngồi một góc, không khí căng như dây đàn. Chu Chi Ngôn mặt lạnh tanh, cô ở với nó mấy ngày nay à? Tôi gật đầu, hắn nghẹn lời, đứng dậy cầm túi quà định đi. Chu Khởi lên tiếng, anh, em. Đừng nói nữa, anh đến muộn rồi. Chu Chi Ngôn cắt lời, bước ra ngoài. Tôi ngơ ngác, hai người chơi trò gì vậy? Chu Khởi ngập ngừng, rồi nói, anh ấy cũng thích chị. Tôi trợn mắt, sao có thể chứ? Lúc tôi tỏ tình, anh ta còn làm mặt như ăn phải phân. Chu Khởi giải thích, lúc anh ấy đến đón chị, em đã cảm nhận được. Em định bỏ cuộc, nhưng em không cam lòng. Em thích chị, nên em không muốn từ bỏ. Tôi nhìn vào mắt cậu ấy, thấy sự chân thành xen lẫn bất an. Tôi nắm tay cậu ấy, Chu Khởi, chị nói thật lòng, chị thích em, không phải nhất thời xúc động. Chuyện với Chu Chi Ngôn là quá khứ rồi, chị chỉ muốn làm người yêu em thôi. Chu Khởi đỏ mắt, ôm chầm lấy tôi, chị nói thích em, không được gạt em nhé. Tôi cười, chị mà gạt em, thì gạt cả đời luôn. Để xác minh chuyện Chu Chi Ngôn thích tôi gọi điện hỏi thẳng hắn. Hắn cười nhạo, nghĩ gì thế? Tôi mà thích cô á. Đừng nghe Chu Khởi nói bậy. Tôi thở phào, bồi thêm, không thích thì nói thẳng, giờ tôi có bạn trai rồi, anh ở nhà khóc đi nhé. Hắn dừng lại, rồi giọng thèm đòn vang lên, khóc gì nổi. Tôi đang cảm, cô có bạn trai tôi còn phải đốt pháo ăn mừng, thoát khỏi móng vuốt cô. Tôi mắng, cút đi, đốt pháo luôn đi. Hắn cúp máy, tôi kể lại cho Chu Khởi, anh ta không thích chị đâu, em hiểu lầm rồi. Chu Khởi gật đầu, có lẽ vậy. Từ ngày chính thức yêu nhau, Chu Khởi dính tôi như Sam. Cậu ấy hùn vốn mở studio, bận tối mặt, vậy mà ngày nào cũng đến phòng vẽ thăm tôi. Thấy tôi dạy học, cậu ấy ngồi một góc, mắt sáng long lanh nhìn tôi. Sau giờ học, cậu ấy lẽo đẽo theo tôi về văn phòng, vừa đóng cửa đã ôm tôi từ sau, Trình Trình, nhớ em không? Tôi mềm lòng, trêu, bận soạn bài, đâu có thời gian nhớ em. Cậu ấy siết chặt eo tôi, cho chị cơ hội nói lại. Tôi cười lớn, nhớ chứ, ngày nhớ, đêm nhớ, nhớ đến ăn không ngon, ngủ không yên. Chu Khởi ôm tôi một lúc, rồi đề nghị, chị, mình sống chung nhé. Tôi từ chối ngay, không được, chị sợ không kìm lòng được. Nhưng vài ngày sau, bị cậu ấy dỗ ngọt, tôi mơ mơ hồ hồ dọn đến ở cùng. Tôi nghĩ ngủ chung giường mới nguy hiểm, ai ngờ ngủ riêng phòng cũng không yên. Đêm nào tôi cũng trằn trọc, sáng ra nhìn đôi mắt gấu trúc trong gương, nghiến răng, yêu nhau kiểu gì mà ngủ riêng phòng thế này. Tôi bóng gió, giường phòng chị cứng quá, ngủ không ngon. Giường em mềm hơn nhiều. Chu Khởi hôn tôi một cái, vậy mình đổi phòng nhé. Tôi tức xì khói, ai thèm đổi chứ. Thấy cậu ấy không hiểu, tôi nói thẳng, chị muốn ngủ chung với em. Mặt Chu Khởi đỏ bừng, như vậy không hay lắm đâu. Tôi phẩy tay, có gì không hay, em là bạn trai chị, ngủ chung có sao đâu. Tối đó, tôi ôm chân gối sang phòng cậu ấy. Chu Khởi tắm xong, ngồi trên giường, mặt đỏ như cô dâu mới, Lý nhí, chị. Tôi cười gian, nâng cằm cậu ấy, bé cưng, chị đi tắm đây. Lát nữa quay lại sủng hạnh em. Cậu ấy gật đầu, mắt lấp lánh. Đêm đó, lời mẹ tôi nói được kiểm chứng, tuổi trẻ đúng là khỏe thật. Sáng hôm sau, tôi xuống giường suýt ngã, Chu Khởi cười khúc khích, tôi lườm, cười gì mà cười. Thời gian trôi qua, chúng tôi yêu nhau được 1 năm. Gần đây, Chu Khởi bỗng thần bí, không còn dính tôi như trước. Nửa đêm, tôi thấy cậu ấy gọi điện cho ai đó, lòng bắt đầu bất an. Tôi lên Yahoo hỏi, bạn trai dính người bỗng xa cách, là sao? Dân mạng đoán lại, ngoại tình rồi, chán cô rồi, thậm chí bị bệnh nan y, sắp chết. Tôi đọc mà hoang mang, rồi lướt trúng bài báo về bạn trai giả ngoại tình để giấu bệnh nan y. Đúng lúc đó, tôi thấy Chu Khởi chảy máu mũi, lập tức khóc nức nở, nghĩ cậu ấy sắp bỏ tôi ra đi. Chu Khởi hoảng loạn ôm tôi, sao thế? Ai bắt nạt chị à? Tôi khóc nghẹn, em đừng giấu chị, em bị bệnh gì? Cậu ấy lau nước mắt cho tôi, em khỏe mà. Chảy máu mũi là do nóng trong người thôi. Tôi vẫn khóc, thế sao em xa cách chị? Nửa đêm gọi điện cho ai? Chu Khởi kéo tôi ngồi xuống, cười, em không ngoại tình. Em đang chuẩn bị cầu hôn chị, gọi anh trai nhờ tìm nhẫn cưới. Cậu ấy quỳ xuống, lấy nhẫn ra, Dương Trình Trình, em muốn sống bên chị cả đời. Chị gả cho em nhé. Tôi khóc to hơn, ra lệnh, đeo nhẫn cho chị. Hôn lễ diễn ra, Chu Chi Ngôn không đến,
bảo không muốn thấy tôi khóc thành chó. Xem lại video, tôi đúng là khóc thật thảm. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, Chu Chi Ngôn. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình lại rơi vào tình cảnh thảm thương thế này. Người ta nói yêu thầm là một liều thuốc đắng, nhưng với tôi, nó giống như uống nhầm thuốc chuột, vừa đau vừa ngấm, mà còn không biết kêu ai. Ngày Dương Trình Trình kết hôn với Chu Khởi, thằng em họ chết tiệt của tôi đứng từ xa nhìn cô ấy trong bộ váy cưới trắng tinh, hôn chú rể qua lớp voan mỏng, mà tim tôi như bị ai cắt từng khúc. Nhưng tôi vẫn cố cười, tự nhủ, Chu Chi Ngôn, mày là đàn ông, phải giữ phong độ. Phong độ cái gì nổi? Tôi quay xe ra sân bay, định bay đi đâu đó thật xa để quên cô ấy. Nhưng vừa đến nơi, tôi lại lủi thủi quay về, tự hỏi, bay đi đâu bây giờ? Đời mày đã đủ thảm rồi, còn định chạy trốn nữa sao? Thế là tôi quyết định làm một chuyến du lịch tự ngược, đến Lệ Giang ngắm thành cổ, đến Đại Lý ngồi thuyền trên hồ Nhĩ Hải, rồi leo lên cung điện Portaler. Tất cả đều là những nơi Trình Trình từng nói muốn đi. Tôi như một linh hồn lang thang, vừa đi vừa chửi thầm, Dương Trình Trình, cô đúng là khắc tinh của đời tôi. Lần gặp lại cô ấy là dịp Tết năm sau. Chu Khởi dẫn Trình Trình đến nhà tôi chúc Tết, cô ấy cười rạng rỡ, học theo thằng nhóc đó gọi tôi, anh. Tôi đứng hình, đầu óc trống rỗng, chỉ muốn hét lên, cô gọi ai là anh? Tôi không phải anh cô, nhưng tôi kìm lại, lạnh lùng gật đầu, rồi quay vào phòng. Trước khi đóng cửa, Trình Trình gọi tôi lại, ngập ngừng, quyển sách hồi đại học em mượn anh. Vài hôm trước em mới đọc được. Chu Chi Ngôn, xin lỗi anh. Tôi sững sờ, nhìn cô ấy, cô giữ vẻ mặt bình thản, không sao đâu. Đọc xong thì vứt đi cũng được, không cần trả. Nhưng vừa đóng cửa, tôi trượt người xuống sàn, khóc như một thằng ngốc. Hóa ra năm đó, không phải cô ấy không thích tôi, mà là cô ấy không đọc được lời tỏ tình tôi viết trong quyển sách ấy. Dương Trình Trình, tôi rất hèn nhát, tôi thích cô. Nếu cô trả sách, tức là cô cũng thích tôi. Nếu không, cứ coi như tôi bị chập mạch đi. Cô ấy giữ sách bao năm, mà tôi thì ngu ngốc nghĩ cô ấy từ chối. Lúc cô ấy tỏ tình, tôi lại tưởng cô đùa, phũ phàng từ chối, để rồi mất cô ấy mãi mãi. Tôi tự trách, Chu Chi Ngôn, sao mày không dũng cảm hơn? Sao không hỏi thẳng cô ấy? Nhưng giờ có hối cũng chẳng kịp. Tôi nghĩ đời này mình sẽ không yêu ai được nữa, chỉ mong thời gian trôi nhanh, cuốn phăng cái tình cảm ngu ngốc này đi. Thời gian trôi qua, tôi dần quen với việc làm anh họ của Trình Trình. Cho đến một ngày, Kiều Tây, cô bạn thời đại học, từ nước ngoài trở về. Vừa gặp tôi, cô ấy đã cười hả hê, nghe nói người cậu thích gả cho em họ cậu rồi. Chu Chi Ngôn, cậu đúng là cao thủ để mất người trong tay đấy. Tôi liếc cô ấy, cậu về đây làm gì? Biến đi chỗ khác chơi. Kiều Tây cười lớn, cậu vẫn vậy, hơi tí là đuổi người ta. Chắc Trình Trình không chịu nổi cái tính này nên mới chọn Chu Khởi. Tôi lườm cô ấy, không thèm đáp, chỉ cười nhạt. Kiều Tây ghé sát tôi, mắt sáng rực, Trình Trình kết hôn 1 năm rồi, cậu vẫn chưa quên được à? Tôi cứng miệng, ai bảo tôi chưa quên? Tôi quên lâu rồi. Cô ấy nhìn tôi từ đầu đến chân, hừ nhẹ, cậu mà quên được thì tôi đổi tên. Tôi thở dài, cậu ở nước ngoài mấy năm, sao lại học được cái thói lắm lời thế này? Kiều Tây cười tươi, tôi hỏi thật, cậu còn định tìm bạn gái nữa không? Nếu có, thấy tôi thế nào? Tôi ngẩn người, đừng đùa kiểu đó, tôi không thích đâu. Nhưng Kiều Tây nghiêm túc, tôi không đùa. Tôi thích cậu, Chu Chi Ngôn. Tôi về nước là để theo đuổi cậu. Trước kia, tôi biết cậu thích Trình Trình, tôi không có cơ hội. Giờ cô ấy kết hôn rồi, tôi thầm thích cậu bao năm, cũng đến lượt tôi chứ. Tôi đứng hình, không biết đáp sao. Từ hôm đó, Kiều Tây bắt đầu công cuộc tấn công tôi. Cô ấy gửi quà, nấu cơm, lúc nào cũng lởn vởn quanh tôi. Ban đầu, tôi thấy phiền, nhưng dần dần, cô ấy len lỏi vào cuộc sống của tôi. Một ngày nọ, tôi chợt nhận ra mình đã lâu không nghĩ đến Trình Trình nữa. Nửa năm sau, Kiều Tây đột nhiên nói muốn rời đi. Tôi cười, được thôi, bao giờ quay về? Cô ấy đáp, không về nữa. Tôi sững sờ, đầu óc rối loạn. Không về là sao? Đêm đó, tôi trằn trọc không ngủ, càng nghĩ càng tức. Kiều Tây theo đuổi tôi, làm tôi mất ăn mất ngủ, giờ lại định phủi tay bỏ đi. Đời đâu có dễ thế. Sáng hôm sau, tôi mang quầng thâm mắt đến nhà cô ấy, níu tay cô ấy, mặt dày, cậu đi đâu? Mang tôi theo với. Kiều Tây cười rạng rỡ, tôi biết ngay cậu sẽ đến mà. Nhưng sao tôi phải mang cậu theo? Tôi hít một hơi, hét lên, vì tôi là bạn trai cậu. Cô ấy cười lớn, tôi phải ép cậu, không thì cậu mãi là con rùa đen rút đầu. Tôi nhếch môi, tôi là rùa đen thì cậu là vợ rùa đen. Kiều Tây không chịu thua, vợ rùa đen thì sao? Cậu cưới tôi không? Tôi đỏ mặt, gật đầu, cưới chứ, để xem ai dám bỏ ai. Trở lại với Trình Trình và Chu Khởi, sau khi cưới, họ sống hạnh phúc như trong truyện cổ tích. Một ngày, Trình Trình về nhà cha mẹ dọn đồ, tìm thấy quyển sách tôi từng cho cô ấy mượn. Cô ấy mở ra, đọc lời tỏ tình tôi viết, rồi ngẩn người. Khi Chu Khởi gọi, Trình Trình, tìm xong chưa? Cô ấy cười, xong rồi. Cô ấy bước ra, nắm tay Chu Khởi, về nhà thôi. Nhìn nụ cười của cô ấy, tôi biết cô ấy đã chọn đúng người. Còn tôi, nhờ Kiều Tây, cũng tìm được hạnh phúc mới. Đời đúng là lắm drama, nhưng cuối cùng, ai cũng có cái kết của riêng mình.
Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện tôi hôn nhầm người và thế là yêu luôn đã khép lại rồi các bạn ạ. Một hành trình đầy tiếng cười, chút xíu nước mắt và cả những khoảnh khắc ngọt đến sâu răng giữa Dương Trình Trình, Chu Khởi và cả anh chàng độc miệng Chu Chi Ngôn. Từ một nụ hôn nhầm trong cơn say, Trình Trình không chỉ tìm được tình yêu mà còn kéo theo cả một trời drama, để rồi ai cũng có cái kết của riêng mình. Các bạn thấy sao về câu chuyện này? Bạn thích Trình Trình hậu đậu nhưng đáng yêu, hay Chu Khởi ngọt ngào như trà xanh, hoặc là Chu Chi Ngôn vừa đáng ghét vừa đáng thương? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé, mình rất muốn nghe. Và nếu các bạn yêu thích những câu chuyện hài hước, lãng mạn thế này, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video tiếp theo trên Gina kể chuyện. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại ở câu chuyện sau nha. Bye bye.